Chưa tu việc quấy còn đeo tu rồi việc phải làm theo mỗi ngày. Chưa tu khinh nghĩa trọng tài, tu rồi trọng nghĩa không hay trọng tiền. Chưa tu chưa rõ tục tiên, tu rồi phải biết đâu thiền đâu không. Chưa tu còn ở hai lòng, tu rồi thì phải thủy chung một tình. Chưa tu hung dữ như tinh, tu rồi như Phật hiền lành hơn ai. Chưa tu lời hẹn còn sai, tu rồi việc hứa với ai giữ tròn. Chưa tu việc phước không bòn, tu rồi phước chẳng để mòn cứ thêm. Chưa tu lòng chẳng hề êm, tu rồi tâm trí ngày đêm tịnh bình. Chưa tu đức hạnh không dình, tu rồi phải giữ tánh tình đoan trang. Chưa tu còn thoái dọc ngang, tu rồi giữ cách ở ăn kính nhường. Chưa tu rối việc can thường, tu rồi sắp đặt ra đường quy mô. Chưa tu ăn nói hồ đồ, tu rồi lời lẽ phải cho đàng hoàng. Chưa tu khói lạnh trên bàn, tu rồi thì phải đèn nhang cho thường. Chưa tu phải lạc tổ đường, tu rồi việc mẹ cha thường chăm nom. Chưa tu con cháu không dòm, tu rồi phải giải tử tôn hiển lành. Chưa tu danh lợi còn tranh, tu rồi coi việc lợi danh như thường. Chưa tu còn tư đổ tường, tu rồi thì phải một đường tây quy. Chưa tu còn thối vô nghì, tu rồi đã thọ ân chi phải đền. Chưa tu tánh nhận hay quên, tu rồi việc đáng nhịn liền nhớ ngay. Chưa tu vật dục dễ sai, tu rồi thì hiếu khó lai chuyển lòng. Chưa tu thấy nặng như đồng, tu rồi thấy nhẹ lông hồng còn thua. Chưa tu còn tánh a vua, tu rồi thì chẳng nịnh lùa một ai. Chưa tu như kẻ tù đày, tu rồi như kẻ đứng ngoài tự do. Chưa tu sanh tử không lo, tu rồi sanh tử không cho đâm chồi. Chưa tu biển khổ còn trôi, tu rồi thì phải nên lên ngồi tòa sen. Chưa tu nhiều sự ô uên, tu rồi các việc hư hèn bỏ đi. Chưa tu kiên nghĩa bất di, tu rồi thấy kẻ lâm nguy giúp liền. Chưa tu lơ việc sớm riền, tu rồi thì nhớ kết liên xa gần. Chưa tu chỉ nghĩ riêng thân, tu rồi phải biết nhắc cân đến người. Chưa tu ai quý thì cười, tu rồi chỉ dạy cho người chẳng khinh. Chưa tu gắt gồng tánh tình, tu rồi thì phải lòng mình mở ra.
chưa tu còn mong việc ta tu rồi phải được bình hòa trong tâm. Chưa tu còn phạm tà dâm, tu rồi thì chẳng để lâm dục tình. Chưa tu ma quỷ còn tinh, tu rồi chỉ một lộ trình Phật gia. Chưa tu không niệm Di Đà, tu rồi thì phải thường là Nam Mô. Chưa tu còn tưởng mơ hồ, tu rồi mỗi niệm phải cho rõ ràng. Chưa tu ngơ việc Tây Phan, tu rồi bị ngàn mong sang mỗi ngày. Chưa tu còn bẩn trần ai, tu rồi phải gỡ rảnh tay việc đời. Chưa tu đạo đức còn lời, tu rồi đạo đức lo mới lo chiều. Chưa tu đầy tánh ngạo kiêu, tu rồi chỉ biết thương yêu một tình. Chưa tu chỉ biết cho mình, tu rồi phải biết nhân sinh khắp cùng. Chưa tu cậy lấy sức hùng, tu rồi không lấy binh nhung làm cường. Chưa tu ăn nói không nhường, tu rồi thì phải hiện lương ngôn từ. Chưa tu mộng tưởng hồ tư, tu rồi lấy nghĩa chân như làm nền. Chưa tu ấn nghĩa hay quên, tu rồi ấn nghĩa đáp đền vẹn thân. Chưa tu còn tánh ngã nhân, tu rồi nhân ngã biệt phân không còn. Chưa tu còn nói dở ngon, tu rồi chỉ dùng nó lòng để tu. Chưa tu ai đụng là thù, tu rồi phải bỏ chấp câu trong lòng. Chưa tu phải quý không thông, tu rồi thì viết dạy công phải rành. Chưa tu chưa biết trượt thân, tu rồi thì phải hiểu rành tục tiên. Chưa tu siêu dẻo như ghiền, tu rồi thì phải hết điên đảo lòng. Chưa tu bị vật làm ngông, tu rồi còn để mê lòng sao nên. Chưa tu chưa biết đường lên, tu rồi phải ráng vượt trên lối phàm. Chưa tu đời đạo lam nham, tu rồi đời đạo phải kham mỏi bề. Chưa tu chưa biết giác mê, tu rồi mê giác nhất tề phải thông. Chưa tu để tối ở trong lòng, tu rồi phải bật đèn hồng tại tim. Chưa tu bát nhã chưa tìm, tu rồi đại đạo phải xem cho tường. Chưa tu như thể mù sương, tu rồi như anh thái dương chiếu vào. Chưa tu chưa rõ vàng thao, tu rồi phải biết đường nào siêu thân. Chưa tu để lạc bổn căn, tu rồi bên cũ phải phân trở về. Chưa tu thần trí liệt tê, tu rồi thần trí kinh nghe quật cường. Chưa tu còn để oan ương, tu rồi cực lực mở đường quang minh.